Xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với chương trình Hôm Nay Có Hẹn. Đây là một chương trình ngắn phỏng vấn những người nổi tiếng, và tại đây các bạn sẽ được nghe họ chia sẻ những điều thú vị về trong cuộc sống cũng như trong công việc của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ có một vị khách mời, đó chính là một nữ ca sĩ đến từ nước Mỹ, và cô có một tình yêu thật đẹp với quê hương Việt Nam. Hôm nay chương trình còn có sự tham gia đông đảo của tất cả quý khán giả từ trong và ngoài nước. Do đó, để tạo thuận lợi cho việc theo dõi, chúng ta còn có sự xuất hiện của hai bạn phiên dịch viên, đó chính là bạn Liên, phiên dịch viên phần Việt Anh, và bạn Cẩm Tú, phiên dịch viên phần Anh Việt. So good morning, ladies and gentlemen. Welcome to our promising show today, a short program of celebrity interviews. Here you can hear our celebrity share interesting things about their life and career. And today we will welcome a very special guest, a singer from the United States but had a deep love for Vietnam. She has lived in Vietnam for many years and also obtained many achievements for herself. Besides, we're also very honored to welcome many audiences nationally and internationally. So, just a few best, we also have the companion of two translators. I am LIEN, the Vietnamese English translator, and here is my partner, Trần Cẩm Tú, the English and Vietnamese translator. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón nữ khách mời chính của ngày hôm nay, nữ ca sĩ Anna. And now let's welcome our main guest today, Miss Anna. Hi, hello everyone. Xin cảm ơn bạn đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Và bạn cảm thấy như thế nào khi trở thành khách mời của chương trình? So thanks for joining our show today. How do you feel to be a guest on our show? Yeah, so first of all, thank you for having me as a guest of your show, The Promising Show. It's just so nice to be here with you and with the audience of the show. It's just so amazing for me. Xin chào tất cả quý vị khán giả. Xin cảm ơn các bạn đã tới với chương trình hôm nay. Tôi thực sự thấy đây là một niềm vinh hạnh đối với tôi khi được đứng ở đây chia sẻ với khán giả của The Promising Show. Tôi được biết là bạn đã sinh sống tại Việt Nam được nhiều năm rồi và cũng gọi là khá lâu rồi đấy. Vậy thì bạn có nhớ đến những ngày đầu tiên bạn đã đến Việt Nam với tư cách là một tình nguyện viên hay không? So you have lived in Vietnam for quite a long time. So do you remember the first day you set foot in Vietnam as a volunteer? I remember I arrived in Vietnam for the first time 10 years ago, like in 2013, for a summer abroad, and then in 2015 I came back to Vietnam as a part of a volunteer program from the Princeton University, which is called the Princeton in Asia, and I was doing volunteer work in the Mekong Delta in Hậu Giang province, like for a year and a half. And after the program ended, I really want to experience the northern life, so I came to Hanoi and have lived here ever since. Tôi đến Việt Nam du lịch lần đầu cách đây 10 năm vào mùa hè năm 2013. Vào năm 2015 thì tôi trở lại Việt Nam trong khuôn khổ chương trình tình nguyện của Đại học Princeton mang tên là Princeton in Asia. Tôi đã tham gia tình nguyện ở tỉnh Hậu Giang, vùng đồng bằng sông Cửu Long trong khoảng 1 năm rưỡi. Sau khi chương trình kết thúc thì tôi cảm thấy thực sự muốn trải nghiệm cuộc sống ở phía Bắc của Việt Nam. Vì vậy tôi đã đến Hà Nội và bắt đầu sinh sống ở đây. Và tôi cũng có một thắc mắc, đó chính là điều gì đã thôi thúc khiến bạn quyết định ở lại Việt Nam này? So what made you decide to stay in Vietnam? There are just so many things that to like about Vietnam, but I think by far what most amazed me is the friendliness of the people. The Vietnamese people are really one of the most amazing people I have ever met. Like I was a stranger, but like they treated me warmly and kindly like their own family. And aside from this, tasty food is definitely another reason why I decided to stay in Vietnam. Like Vietnamese food is amazing, and when someone mentioning about Vietnamese food, pho is the first one that comes to their mind. But there is a variety of foods
in every corner of the country, from the restaurant or street food stalls, and it definitely comes with the cheap and very affordable prices. Có rất nhiều điều khiến tôi yêu thích Việt Nam, nhưng cho đến nay điều làm tôi ngạc nhiên nhất chính là sự thân thiện của mọi người ở đây. Người Việt Nam thực sự là một trong những người thân thiết nhất mà tôi từng gặp. Tôi là người lạ, là một người nước ngoài, nhưng họ đối xử với tôi rất là ân cần, ấm áp như những người thân trong gia đình của họ. Bên cạnh đó thì những món ăn ngon chắc chắn là một lý do khác khiến tôi quyết định ở lại Việt Nam. Khi ai đó nhắc đến món ăn Việt Nam thì phở là món ăn đầu tiên xuất hiện trong tâm trí của họ. Nhưng trên thực tế thì có rất nhiều loại món ăn ngon, đặc sản ngon ở mọi ngóc ngách trong thành phố, hay là các nhà hàng, các quán ăn ngoài đường phố với giá cả phải chăng. Và tôi được biết là cũng có rất nhiều người nước ngoài sinh sống tại Việt Nam. Nhưng mà có một điểm đặc biệt là tôi thấy bạn là một trong số ít những người có thể giao tiếp trôi chảy bằng tiếng Việt. Thậm chí là bạn còn có thể sử dụng được cả tiếng lóng nữa. Vậy thì bạn đã học tiếng Việt như thế nào? So, there are many foreigners living and working in Vietnam, but you are one of the few who can communicate fluently in Vietnamese, even using some slang like ours. So, how do you learn Vietnamese? I think that my first exposure to anything in Vietnam was through my Vietnamese and Vietnamese American best friends. I remember spending my elementary school afternoon playing at her family at her house, and over here her parents speak Vietnamese. And then when I came to Vietnam for volunteer work, I have more chance to be exposed to the language. And at first I didn't know any Vietnamese, but like the Vietnamese people were so friendly and they were so kind, so I would ask them to correct my pronunciation, and then I would practice the words and using it in my daily life. And you know, like when learning a new language, the most important thing you can do is to use all the times and use as much as possible. And I think that I was at a great advantage because in Hậu Giang province there were very few people who can speak English, so I needed to learn Vietnamese myself. And I believe that that was a really big reason for me to learn a new language and to help me improve my language skills. Những ấn tượng đầu tiên của tôi về Việt Nam là thông qua người bạn thân người Mỹ của tôi. Khi tôi nhớ là khi còn tiểu học thì tôi đã dành nhiều thời gian những buổi chiều chơi điện tử tại nhà cô ấy, tình cờ nghe bố mẹ cô ấy nói tiếng Việt. Sau đó thì khi tôi đến Việt Nam tham gia chương trình tình nguyện, tôi đã có cơ hội tiếp xúc với tiếng Việt nhiều hơn. Lúc đầu tôi không biết bất cứ một từ tiếng Việt nào, nhưng mọi người ở đây rất thân thiện và tốt bụng, cho nên là tôi đã hỏi những người xung quanh xem từ ngôn ngữ của tôi sử dụng đã đúng chưa, và sau đó họ sẽ sửa cho tôi. Sau đó thì tôi đã cố gắng sử dụng các từ ngữ ấy trong giao tiếp hàng ngày. Khi chúng ta học một ngôn ngữ mới, điều quan trọng nhất là sử dụng nó mọi nơi, càng nhiều càng tốt. Tôi có một lợi thế, đó là vì ở Hậu Giang có rất ít người thực sự biết nói tiếng Anh. Vì thế nên tôi cần phải học tiếng Việt. Đó thực sự là một lý do lớn để tôi học cách phát âm và cải thiện kỹ năng ngôn ngữ của mình. Câu hỏi cuối cùng hôm nay tôi muốn đặt cho bạn đó chính là tôi biết là cạnh tranh trong lĩnh vực nào thì cũng đều khắc nghiệt cả. Vậy thì bạn đã làm thế nào để có thể cạnh tranh được với các giọng ca ở trong nước? So it's very hard to compete in whatever fields. How do you compete with other singers in Vietnam? I think the best way to compete is not to compete. You should always be different, always be yourself. Just do what you like, do what you are doing. Be aware of the people around you, but like don't compete with them. If you are special and you have some unique traits, and you just do what you do well, you are your only competitor. Your own worst enemy is yourself, is your mind. If you can just continually make yourself better than you were yesterday, you will always be more successful than you were today.
Cách tốt nhất để cạnh tranh đó là đừng đấu đá nhau. Hãy cứ khác biệt và luôn là chính mình. Hãy làm những thứ bạn đang làm và nhìn nhận tất cả mọi đối thủ nhưng không cần đấu đá với họ. Nếu bạn đặc biệt, sở hữu những thứ có 1 không 2 và bạn làm tốt nhiệm vụ của mình thì bạn luôn là người chiến thắng. Kẻ thù lớn nhất của bạn chính là tâm trí bạn. Nếu bạn luôn cố gắng để tốt lên từng ngày thì thành công luôn chờ đợi bạn ở phía trước. Một câu trả lời rất là vui mắt. Và vâng, thưa tất cả quý vị và các bạn, âm nhạc nói riêng và nghệ thuật nói chung thì luôn đòi hỏi các nghệ sĩ phải dày công rèn luyện và có một bản lĩnh sân khấu thật là vững vàng. Buổi phỏng vấn ngày hôm nay tôi hy vọng là sẽ truyền được cảm hứng đến các ca sĩ trẻ, đến những người thực sự đam mê với bộ môn nghệ thuật này. Và cảm ơn Anna đã dành thời gian tham gia với chương trình của chúng tôi, và tôi sẽ chúc bạn thành công trên con đường mà bạn đã chọn. Cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã theo dõi chương trình Hôm Nay Có Hẹn. Xin chào và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen, music in particular and art in general always requires the artist to work hard and have great skill on the stage. I do hope that the interview with Ms. Anna today will inspire the young singers, those who are really passionate about this art. And thanks Ms. Anna for taking the time joining with us, and wish you will be more successful on the path that you have chosen. And once again, thank you for your interest in watching. See you again on the next episode of our promising show. Goodbye. Bye. Bye.